Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình xin đọc trích đoạn bài thơ Tiếng đàn Balalaika trên sông Đà của tác giả Quang Huy trong sách tiếng Việt lớp 5 tập 1 nhé. Tiếng đàn Balalaika trên sông Đà. Trên sông Đà một đêm trăng chơi vơi, tôi đã nghe tiếng Balalaika. Một cô gái nga mái tóc màu hạt dẻ, ngón tay đan trên những sợi dây đồng. Lúc ấy cả công trường sẽ ngủ cạnh dòng sông, những thạp khoan nhô lên trời ngẫm nghĩ, những xe ủi xe bên sóng vai nhau nằm nghỉ, chỉ còn tiếng đàn ngân ca với một dòng trăng lấp loáng sông Đà. Ngày mai chiếc đập lớn nối liền hai khối núi, biển sẽ nằm bỡ ngỡ giữa cao nguyên, sông Đà chiếc ánh sáng đi muôn ngả từ công trình thủy điện lớn đầu tiên. Quang Huy. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Tạm biệt các bạn.